Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn món bánh bông lan trứng muối với hai loại sốt phô mai. Phần cốt bánh hôm nay vẫn tiếp tục là cốt bánh gato Hồng Kông, rất mềm, ẩm, xốp. Còn hai loại sốt phô mai thì mỗi loại đều có vị ngon rất riêng và rất hợp để ăn kèm với bánh bông lan nhé. Cách làm sẽ khá nhanh và tiện, giờ mình cùng bắt tay vào làm luôn. Đầu tiên mình cần chuẩn bị phần bánh bông lan trước, nguyên liệu mình cần như sau. Hôm nay mình sẽ làm bánh 2 trứng trong khuôn tròn đường kính 15 cm. Cách làm bánh gato Hồng Kông mình đã chia sẻ trên kênh, bao gồm có chú ý về nguyên liệu, quá trình làm, cách nướng cùng các lỗi khi nướng. Chi tiết các bạn có thể xem trong video đó, còn trong video này thì mình sẽ chia sẻ về các bước làm thôi nhé. Trước khi làm bánh thì mình cần làm nóng lò ở 150 độ C, hay lửa trên dưới không có quạt. Đầu tiên mình cần tách riêng lòng trắng và lòng đỏ của hai quả trứng. Mình cho vào lòng đỏ 24g dầu ăn. ,30g sữa tươi không đường. Sau đó mình cho vào 20g bột ngô. Mình trộn đến khi không còn thấy vụn bột. Lý do trộn bột ngô trước là vì bột ngô không tạo gluten, vì vậy không làm bột bị dai. Mình trộn trước để sau này trộn bột mì, hỗn hợp lòng đỏ sẽ nhanh mịn, mượt hơn mà mình không cần trộn quá nhiều. Sau đó mình rây vào 30g bột mì số 8. Nếu các bạn muốn dùng bột mì đa dụng thì ta sẽ trộn vào 25g bột ngô, sau đó là 25g bột mì đa dụng. Khi hỗn hợp đã mịn thì mình để qua một bên. Như mình đã nói thì mình sẽ không trộn quá nhiều làm cho bột bị dai. Sau đó mình sẽ đánh lòng trắng trứng. Mình cho vào một xíu muối. Mình đánh ở tốc độ 2 cho nổi bọt. Sau đó mình cho vào 1/4 thìa cà phê nước cốt chanh. Nước cốt chanh giúp cho lòng trắng bông tốt và ổn định hơn. Nếu không có nước cốt chanh thì các bạn cũng có thể thay bằng giấm trắng. Ta tiếp tục đánh. Mình tăng lên tốc độ 3. Khi mà trứng đã tương đối bông mà mình không còn nhìn thấy các bọt khí to nữa thì mình cho từ từ đường vào. Sau khi cho hết số đường thì mình tiếp tục đánh đến khi lòng trắng bông cứng. Mình sẽ đánh đến khi lòng trắng bông cứng. Khi nhấc que đánh lên, lòng trắng có thể rung rinh hoặc kéo theo dẻo nhưng mà không bị oặt xuống. Khâu đánh lòng trắng này rất quan trọng để cho bánh nở tốt nhé. Nếu lòng trắng không được đánh đủ thời gian thì bột sau khi trộn sẽ bị xẹp. Còn nếu nó bị đánh quá lâu thì sẽ bị khô, lợn cợn và khó trộn vào hỗn hợp. Mặt bánh sẽ dễ bị nứt. Mình trộn lòng trắng vào hỗn hợp lòng đỏ làm 3 lần. Ta trộn nhẹ tay theo kiểu hất ngược từ dưới lên.
Khi bột đã được trộn đều thì mình đổ vào khuôn. Mình dùng khuôn tròn, đáy rời, đường kính 15cm. Mình đã lót giấy nến ở đáy khuôn. Đây là khuôn không chống dính và mình cũng không chống dính thành khuôn để cho bánh nở và bám vào thành nhé. Mình sẽ ngay lập tức cho bánh vào lò nướng. Ta sẽ nướng bánh trong vòng khoảng 45 phút ở 150 độ C. Sau khi bánh chín thì mình sẽ để bánh nghỉ trong lò 3 phút. Sau đó mình lấy bánh ra và ngay lập tức thả bánh rơi tự do từ độ cao 50cm. Việc này giúp cho bánh không bị xẹp. Khi bánh nguội một chút thì mình lấy bánh ra và để bánh nguội hoàn toàn trên rack. Khi bánh đã nguội thì mình có thể xẻ bánh làm đôi. Thường thì để xẻ bánh dễ dàng, mình hay kiếm hai đồ vật gì đó có chiều cao bằng nhau và bằng với chiều cao bánh mình muốn xẻ. Tiếp theo là phần sốt phô mai. Nguyên liệu chung mình cần như sau. Phần sốt phô mai này các bạn có thể chuẩn bị trong lúc mình nướng bánh và để bánh nguội. Như vậy sẽ tiết kiệm thời gian hơn. Đầu tiên mình sẽ cần chuẩn bị phần kem trứng cơ bản. Mình cho vào nồi 200ml sữa tươi không đường. Mình bắc lên bếp đun ở lửa nhỏ nhất cho sữa tươi ấm. Trong khi đó thì mình sẽ tách lấy 2 lòng đỏ trứng. Phần lòng trắng mình để vào hộp và bảo quản nó trong tủ lạnh để làm các món bánh khác. Mình cho vào 30g đường. Nếu các bạn thích sốt ngọt hơn một chút thì mình có thể dùng 40g đường. Ta đánh đến khi lòng đỏ bông trắng. Sau đó mình cho vào 20g bột ngô. Trộn đều. Khi này sữa đã nóng thì mình đổ vào hỗn hợp lòng đỏ, vừa đổ vừa đánh đều. Để cẩn thận hơn thì các bạn có thể đun sữa sau khi mình trộn hỗn hợp lòng đỏ. Như vậy mình có thể canh sữa cẩn thận để nó không bị cháy hay sát nồi nhé. Sau đó mình đổ hỗn hợp sữa và lòng đỏ trong bát này vào nồi. Mình bắc lên bếp đun ở lửa nhỏ, vừa đun vừa khuấy đều. Ta sẽ đun đến khi sốt đặc. Khi này mình cho vào 20g bơ nhạt. Các bạn nên dùng bơ nhạt động vật để thành phẩm sốt ngon nhất nhé. Vậy là mình đã xong phần kem trứng. Mình ngay lập tức đổ ra bát. Mình bọc sát mặt kem bằng màng bọc thực phẩm để tránh cho kem của mình tạo màng. Khi đã có phần kem trứng này thì mình có thể biến tấu các loại sốt khác nhau. Món sốt thứ nhất là sốt phô mai kem. Mình dùng 70g kem phô mai cream cheese, thêm vào 2 viên phô mai tam giác hay phô mai bò cười, khoảng 32g. Các bạn có thể dùng toàn bộ cream cheese hoặc toàn bộ là phô mai bò cười đều ok. Mình nghiền nhuyễn. Sau đó ta cho vào một nửa số kem trứng, khoảng 138g.
Khi này các bạn có thể trộn bằng phới dẹt hay phới lồng, hoặc trộn bằng máy đánh trứng. Bản thân thì mình dùng phới lồng sốt đã khá mịn mượt rồi, nhưng mà có một cách khác rất nhanh, đó là dùng máy xay. Cách dùng máy xay này sẽ giúp cho sốt của mình rất nhanh mịn và đặc biệt hữu ích cho những bạn nào thấy khó khăn trong lúc thao tác với kem trứng hay thấy nó bị lợn cợn nhiều nhé. Vậy là phần sốt kem phô mai của mình đã hoàn thành. Món sốt thứ hai là sốt phô mai cheddar. Mình dùng 4 miếng phô mai cheddar màu cam. Thêm vào 40g sữa. Mình sẽ đem đun cách thủy hỗn hợp này hoặc quay lò vi sóng cho phô mai chảy ra. Nếu quay lò vi sóng như mình thì các bạn có thể quay ở 800W. Sau 1 phút thì mình lại mang ra trộn đều. Khoảng 2 lần như vậy là phô mai sẽ tan. Sau đó mình cho phần kem trứng còn lại vào. Mình cũng dùng máy xay đều. Sốt khi mà mình mới trộn xong nó còn hơi ấm nên các bạn có thể thấy nó hơi lỏng một chút, nhưng mà khi mình để nguội thì nó sẽ sệt hơn nhiều nhé. Vậy là mình đã có 2 phần sốt, mình cho cả hai vào túi bóp kem. Lượng sốt này sẽ đủ cho 1 đến 2 cốt bánh 15cm, tùy vào các bạn thích ăn nhiều hay ít sốt. Phần topping mình chỉ đơn giản dùng ruốc hay trà bông và một quả trứng muối. Trứng muối mình đem rửa sạch dưới vòi nước chảy cho sạch lòng trắng, rửa thêm một lần với rượu mạnh để bay mùi hôi. Sau đó mình quét một lớp dầu mỏng. Ta sẽ nướng trong lò nướng đã làm nóng ở 150 độ C trong khoảng 8 phút là trứng chín. Giờ mình chỉ việc ghép bánh thôi. Như mình đã nói là các bạn có thể dùng nhiều hay ít sốt, hay dùng thêm các loại topping gì, ví dụ như phô mai, xúc xích là tùy ý mọi người nhé. Vậy là hôm nay mình đã chia sẻ cho các bạn cách làm bánh bông lan trứng muối với 2 loại sốt phô mai. Mình tin là các bạn sẽ thích món bánh này giống như mình. Để ủng hộ mình thì các bạn hãy cho mình một like và chia sẻ nha. Đăng ký kênh nếu các bạn chưa đăng ký và ấn vào nút chuông bên cạnh để nhận được thông báo sớm nhất cho các video tiếp theo trên kênh. Hẹn các bạn trong video tới.